Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 22 tháng 11 của FBNZ với những thông tin nổi bật sau đây. Tướng Mỹ kêu gọi đồng minh chặn cú trở mình đầy hiểm họa của Trung Quốc. Mỹ Trung sắp bước vào kỷ nguyên của chiến tranh máy bay không người lái, vậy ai đang giành lợi thế? Đài Loan sẽ không tuyên bố độc lập vì có làn ranh đỏ mà bà Thái không bước qua, đó là gì? Đáng chú ý, dư luận Trung Quốc rộ tin đồn về chiến tranh Đài Loan, liệu sự lan truyền này là vô tình hay cố ý? Một số tin tức đáng chú ý khác, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine bày tỏ Nga đang chơi ván cờ lớn để thách thức phương Tây. Theo AP ghi nhận, 500 công nhân Việt Nam đang tuyệt vọng khi làm thuê cho công ty Trung Quốc ở Serbia, muốn về nước cũng không thể. Cảnh sát Mỹ truy nã người đàn ông nổ súng ở sân bay. Bê bối nhân quyền bủa vây Qatar trước thềm World Cup 2022. Tỷ phú Nhật Bản cùng phi hành gia Nga chuẩn bị bay vào không gian. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Mới đây, tại Diễn đàn An ninh Quốc tế Halifax lần thứ 13, Đô đốc John C. Aquilino, tư lệnh Bộ Chỉ huy Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ, đã kêu gọi Hoa Kỳ và các đồng minh cần hành động khẩn trương hơn nữa để kịp thời kìm hãm các tham vọng quân sự của Trung Quốc. Cụ thể, phát biểu trước báo giới, ông Aquilino tái khẳng định cam kết của Mỹ trong việc đạt được một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Đồng thời, gióng lên hồi chuông cảnh báo, hãy nhìn những gì người Trung Quốc đã nói. Chủ tịch Tập Cận Bình đã giao quân đội nước này phải hoàn thành nhiệm vụ đưa nền quân sự của họ ngang bằng với Mỹ vào năm 2027. Đây là một động thái đáng quan ngại. Vị đô đốc lưu ý rằng Trung Quốc đang thần tốc phát triển quân sự với việc Chủ tịch Tập chỉ đạo mở rộng nhiều cánh quân của PLA. Nước này hiện có ngân sách quân sự lớn thứ hai thế giới sau Hoa Kỳ và đang phát triển tàu ngầm, máy bay tàng hình và tên lửa đạn đạo có thể mang đầu đạn hạt nhân. Ông Aquilino cho rằng Hoa Kỳ và các đồng minh phải phối hợp chặt chẽ hơn, tổ chức nhiều cuộc tập trận để nâng cao khả năng hiệp đồng tác chiến giữa lực lượng các bên ở vùng biển quốc tế. Như vậy, quân đội đa phương mới có thể triển khai chiến đấu nhanh chóng, chính xác ngay khi có tình huống xấu xảy ra. Đô đốc Aquilino nhấn mạnh, chúng ta cần thực hiện những kế hoạch này sớm hơn và nhanh hơn. Chúng ta đang đấu tranh vì sự tự do hàng hải của chính mình, điều rõ ràng chỉ dành cho các quốc gia cùng chí hướng. Giữa tự do, cởi mở và độc tài có sự khác biệt vô cùng to lớn. Hiện, Bắc Kinh đang tăng cường khẳng định chủ quyền tại nhiều vùng lãnh thổ ở Biển Đông. Tuần này, các tàu hải cảnh Trung Quốc đã chặn và phun vòi rồng vào hai tàu tiếp tế của Philippines ở gần đá Ba Đầu thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Bắc Kinh còn ngang nhiên tuyên bố chủ quyền gần như toàn bộ Biển Đông và đã biến 7 bãi cạn thành các căn cứ quân sự riêng của mình, trang bị dàn tên lửa hùng hậu. Trung Quốc đang bật tín hiệu cho thấy muốn kết hợp J-20, chiến đấu cơ tiên tiến nhất của không quân nước này, với các máy bay không người lái drone nhằm tăng sức mạnh tấn công của Bắc Kinh. Phi công không quân Liu Zhihong nói trên đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV rằng tương lai sẽ chứng kiến kỷ nguyên mới của máy bay không người lái. Câu hỏi quan trọng là drone sẽ đóng vai trò gì trong chiến trường tương lai? Làm sao phối hợp giữa phương tiện có và không có người lái và mục tiêu chiến thuật cần đạt được là gì? Ông Liu nói thêm, nếu có thể kết hợp máy bay như J-20 với 4 drone trong một nhiệm vụ, thì các drone sẽ giúp phi công có phạm vi giám sát rộng hơn và dễ dàng cảnh giác trước mối nguy hiểm. Hơn nữa, drone thích hợp cho nhiệm vụ bay dài hơi, ở độ cao và môi trường có tiếng ồn lớn, điều mà những phi công sẽ không chịu đựng được. J-20 là tiêm kích thế hệ thứ 5, có khả năng tăng hình và đạt tốc độ siêu thanh, được mệnh danh là rồng dũng mãnh của Trung Quốc. Nhiều tin tức rò rỉ cho biết J-20 sẽ phối hợp tác chiến với máy bay không người lái tăng hình JJ-11 với biệt danh Thanh Kiếm Sắt. Ý tưởng về sự kết hợp này được thể hiện trong sự kiện triển lãm Airshow China ở Chu Hải vào đầu tháng 10 vừa qua. Giới chức Trung Quốc hiện chưa hé lộ bất kỳ kế hoạch nào về kết hợp giữa tiêm kích với drone. Tuy nhiên, việc đặt rồng dũng mãnh và thanh kiếm sắt cạnh nhau ở Chu Hải phần nào thể hiện dụng ý của Bắc Kinh. Hiện Trung Quốc cũng là nước dẫn đầu về công nghệ drone phục vụ mục đích quân sự. Tuy nhiên, trong lĩnh vực mới, phối hợp tác chiến giữa máy bay có và không có người lái, còn được gọi là MUMT, cường quốc dẫn đầu vẫn là Hoa Kỳ. Vào cuối tháng 10, quân đội Mỹ đã lần đầu tiên đặt drone trên máy bay, biến chúng trở thành nhóm tàu bay mẹ và con. Trong khi máy bay có ưu thế vượt trội để tiến nhanh đến vùng trời của kẻ địch, thì drone có thể đảm trách những nhiệm vụ như tình báo, trinh sát và tác chiến điện tử. Nhờ có drone, phi công sẽ không cần mạo hiểm tính mạng để tiến quá sâu vào lưới phòng không của kẻ thù. Theo cây bút chuyên phân tích quốc phòng Ridwan Dramat của trang tin quân sự Trends, hiện Mỹ, Úc và Hàn Quốc đang dẫn đầu trong tác chiến MUMT. Trung Quốc bám đuổi sát nút phía sau và là một ẩn số bất ngờ. Chuyên gia an ninh Timothy House từ Viện Nghiên cứu Trend của Mỹ cho rằng Washington đang tiên phong trong chiến thuật MUMT, nhưng để hoàn thiện nó cũng phải mất 5 đến 10 năm nữa.
Hiện giờ quân đội Mỹ có một số drone tiềm năng có thể tác chiến hỗ trợ chiến đấu cơ, chẳng hạn như tiêm kích tàng hình tiên tiến F-35. Tuy nhiên, Mỹ cần phải cải thiện năng lực trí tuệ nhân tạo của drone, cũng như cải thiện dần kỹ thuật và quy trình phối hợp giữa máy bay có phi công và dàn drone tự hành. Theo chuyên gia Health, Trung Quốc còn cần nhiều thời gian hơn Mỹ để sẵn sàng cho kỷ nguyên chiến tranh MUMT, bởi vì Trung Quốc vẫn chưa sở hữu tiêm kích có khả năng cảm biến và thu thập dữ liệu tương tự như F-35. Bắc Kinh sẽ cần cải thiện các tiêm kích hiện đại nhất của họ như J-20 trước khi nâng cao khả năng không chiến kết hợp giữa máy bay thông thường và drone. Trong thượng đỉnh Mỹ-Trung gần đây, Chủ tịch Tập Cận Bình đã nhắc lại lời cảnh cáo về hậu quả tàn khốc nếu Đài Loan vượt qua lằn ranh đỏ và tuyên bố độc lập. Ông Tập nói Trung Quốc là đất mẹ và nỗ lực tìm cách sáp nhập hòn đảo bằng biện pháp hòa bình. Tuy nhiên, nếu phe đòi độc lập ở Đài Loan có hành động khiêu khích hay dẫm lên lằn ranh đỏ, Bắc Kinh sẽ không còn lựa chọn nào khác ngoài tiến hành biện pháp mạnh. Chỉ vài ngày sau thượng đỉnh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đã nhắc lại lời ông Tập với cách nói hình tượng hơn. Thế lực đòi ly khai ở Đài Loan giống như lấy trứng, chọi đá, một con kiến nhỏ mà muốn đòi xô ngã cây to, nỗ lực đó sẽ cầm chắc thất bại. Vị thế của Đài Loan trên trường quốc tế gây mâu thuẫn nổi cộm giữa Bắc Kinh với Washington khi Mỹ ngày càng thắt chặt quan hệ với hòn đảo tự trị. Tuy nhiên, các nhà quan sát ở Đài Loan cho rằng chính quyền của bà Thái Anh Văn và các lãnh đạo tương lai sẽ muốn duy trì hiện trạng. Họ không có nhiều cơ hội để theo đuổi đường lối cứng rắn, tìm kiếm cái gọi là sự độc lập của quốc gia Đài Loan. Năm 1999, Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP, đảng cầm quyền ở Đài Loan hiện giờ, đã ban hành một nghị quyết nói rằng việc thay đổi hiện trạng của vùng lãnh thổ này cần phải thông qua trưng cầu dân ý. Nghị quyết nhấn mạnh quan điểm của DPP rằng Đài Loan không phải một phần của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, nhưng mong muốn thiết lập quan hệ thân thiện với Bắc Kinh. Kể từ khi lên nắm quyền, bà Thái Anh Văn đã từ chối chấp nhận nguyên tắc một Trung Quốc mà Bắc Kinh xem là nền tảng của mọi trao đổi. Tuy nhiên, bà Thái cũng không có vẻ gì muốn tuyên bố độc lập. Phe diều hâu nhiều lần thúc giục bà Thái ban hành nghị quyết mới, tìm kiếm độc lập cho Đài Loan. Thế nhưng, đảng DPP vẫn kiên định với lập trường của mình. Và bà Thái nói rằng hòn đảo nên duy trì hiện trạng, giữ vững lối sống tự do nhưng không cần thiết phải tuyên bố độc lập. Giống như người tiền nhiệm Trần Thủy Biển, bà Thái khi nắm quyền đã thấu hiểu việc tuyên bố độc lập chính thức là điều bất khả thi bởi vì Bắc Kinh đã nhất mực răn đe hành động đó sẽ dẫn đến chiến tranh. Xi Jinping là cựu chủ tịch Liên minh Formosa, một đảng được thành lập năm 2019 với chủ trương đòi độc lập mạnh mẽ cho Đài Loan. Ông bày tỏ rằng chính quyền ông Tập Cận Bình không cần phải lo lắng về sự độc lập chính thức của Đài Loan vì bà Thái Anh Văn luôn cố gắng xoa dịu bất kỳ quan điểm diều hâu nào để giúp bà có tiếng nói quyết định cuối cùng về hiện trạng của Đài Loan. Châu Yezhang, cựu phó viện trưởng hành chính Viện Đài Loan cho biết, ông hiểu rằng Mỹ sẽ không ủng hộ độc lập cho hòn đảo và đó là một sự thật tàn khốc. Sự thật đó được khẳng định rõ ràng trong lòng công chúng. Theo một khảo sát gần đây được tiến hành bởi Hội đồng các vấn đề đại lục, cơ quan trong chính quyền ở Đài Bắc, thì có đến 85% người dân ủng hộ duy trì hiện trạng. Ngược lại có 6,8% kêu gọi tuyên bố độc lập và cũng có 1,6% mong muốn hợp nhất vào Trung Quốc đại lục. Giới chuyên gia cho rằng chính sách của bà Thái Anh Văn tốt hơn hết nên phù hợp với lợi ích của đại đa số công chúng, theo đó sẽ duy trì hiện trạng ở eo biển. Viễn cảnh chiến tranh thu hồi Đài Loan, thống nhất đất nước đang được nhiều người Trung Quốc quan tâm thảo luận, theo South China Morning Post hôm 21 tháng 11 cho biết. Nhưng liệu ý kiến dư luận có khiến Bắc Kinh đẩy nhanh việc sáp nhập hòn đảo bằng vũ lực? Đầu tháng này, thông báo của Bộ Thương mại Trung Quốc kêu gọi người dân tích trữ nhu yếu phẩm đã thổi bùng các đồn đoán về chiến tranh tiềm tàng xuyên eo biển. Mọi người đổ xô mua sắm khiến chính phủ phải mất nhiều ngày để trấn an dư luận đang hoang mang. Vào ngày 1 tháng 11, hôm thông báo được đưa ra, đã có hơn 250.000 lượt tìm kiếm từ khóa Đài Loan, tăng gấp 4 lần so với ngày trước đó. Theo Baidu, công cụ tìm kiếm lớn nhất của Trung Quốc. Dù từ khóa này sớm giảm độ hot sau đó, nhưng vấn đề vẫn âm ỉ với nhiều người dân. Khi gõ từ Zhao trong tiếng Trung Quốc là sẽ trên thanh tìm kiếm, thì tìm kiếm được đề xuất hàng đầu trên Baidu, đó là sẽ có chiến tranh chứ. Theo giới phân tích, mặc dù các đồn đoán về chiến tranh đã tồn tại trong nhiều thập kỷ, nhưng sự gia tăng các cuộc tranh luận gần đây phần lớn là kết quả của thông điệp tuyên truyền từ phía Bắc Kinh. Gu Su, nhà khoa học chính trị tại Đại học Nam Kinh cho biết, Internet ở Trung Quốc được kiểm soát rất khắt khe. Vì vậy, xuất hiện rất ít các tiếng nói phản đối chiến tranh và những người ủng hộ nó thì ngày một quyết liệt hơn. Hàng loạt biên đội phi cơ do Bắc Kinh điều động áp sát Đài Loan và những bình luận giọng điệu diều hâu của quan chức Trung Quốc cũng khiến nhiều người tin rằng một cuộc chiến sắp bùng nổ, chuyên gia nói thêm. Trong khi đó,
các cơ quan đầu não của chính quyền Bắc Kinh đã nhiều lần cảnh báo Đài Bắc và Washington về vấn đề Đài Loan, cảnh báo họ đừng đánh giá thấp quyết tâm bảo vệ chủ quyền của Trung Quốc. Ngoài ra, các tuyên bố công khai của quân đội về các cuộc tập trận gần Đài Loan đã thể hiện rõ mục tiêu ngăn chặn Đài Loan độc lập. Điều này hoàn toàn khác với quan điểm trước đó là không có bên thứ ba nào đang bị nhắm đến. Tính đến tuần này, một trang thảo luận Weibo có tiêu đề thống nhất bằng vũ lực đã thu hút gần 2,3 tỷ lượt xem trong số khoảng 40.000 bài đăng. Tuy nhiên, theo Jun Sun, giám đốc chương trình Trung Quốc tại trung tâm Stimson ở Washington cho biết, ý kiến dư luận sẽ không tác động nhiều đến quyết định của Bắc Kinh. Bà Sun nói, các cuộc thảo luận về chiến tranh vẫn tồn tại là vì Bắc Kinh cho phép như thế, nhưng yếu tố quyết định việc sử dụng vũ lực với Đài Loan không thực sự nằm ở dư luận mà phụ thuộc vào quyết sách của Bắc Kinh cũng như chi phí cho giao tranh. Bà nói thêm, chiến lược hiện tại của Bắc Kinh dường như là cưỡng bức và đe dọa Đài Bắc, và việc đồng tình thu hồi Đài Loan bằng vũ lực của người dân là một phần của chiến lược đó. Nhật Bản sắp thiết lập một quy trình giám sát quốc phòng mới để đảm bảo không bị rò rỉ thông tin nhạy cảm. Theo báo Nikkei cho biết, động thái này nhằm tăng cường kiểm soát an ninh về chuỗi cung ứng tên lửa, chiến hạm và các khí tài khác. Theo đó, Tokyo có thể hạn chế sử dụng các thiết bị do Trung Quốc sản xuất nhằm đáp ứng yêu cầu cao của phía Mỹ về hợp tác trong các chương trình vũ khí. Một số nhà sản xuất thiết bị viễn thông như Huawei dự kiến cũng đối mặt với rào cản lớn hơn từ phía Nhật Bản để đảm bảo an ninh kinh tế. Được biết, Bộ Quốc phòng Nhật Bản hiện cần phải cung cấp cho nhà thầu những thông tin về nhu cầu và hoạt động của lực lượng phòng vệ SDF, và bất kỳ việc rò rỉ thông tin nào đều có thể làm lộ ra những điểm yếu hoặc kế hoạch chiến thuật của SDF. Mặt khác, tấn công mạng cũng đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng, trong bối cảnh Nhật Bản đang trở thành đối tác đặc biệt quan trọng với Mỹ trong chương trình tiêm kích và các loại vũ khí khác. Washington đã nhiều lần kêu gọi Tokyo củng cố an ninh mạng. Từ năm tài khóa 2019, các cơ quan chính phủ Nhật đã được yêu cầu không sử dụng thiết bị viễn thông từ các nhà thầu có nguy cơ làm rò rỉ thông tin mật. Ở một khu vực căng thẳng khác, Ukraine và phương Tây đang cố gắng phân tích ý đồ của Nga khi điều chuyển 90.000 binh sĩ áp sát biên giới nước hàng xóm. Tân Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov vào hôm thứ Sáu đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự bành trướng quân sự của Nga. Ông cho rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin đang chơi ván cờ lớn nhằm thăm dò sự đoàn kết của phương Tây. Ông ấy đang kiểm tra sự đoàn kết của Liên minh châu Âu, của các đồng minh NATO và của người dân Ukraine, Ba Lan hay những quốc gia vùng Baltic. Trích lời Bộ trưởng Reznikov nói với báo Washington Post khi đến thăm Hoa Kỳ. Ông Reznikov cũng gặp gỡ Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin để tìm kiếm sự hợp tác chặt chẽ hơn giữa lực lượng vũ trang hai nước. Phía Ukraine cho biết họ đang rất cố gắng củng cố phòng không và lá chắn tên lửa. Bộ trưởng Reznikov thừa nhận Ukraine đang ở trong bóng tối, phải dò dẫm về ý đồ của Nga tại khu vực. Ông nói rằng có lẽ Moscow đang muốn gieo rắc sự sợ hãi trong trái tim người dân Ukraine. Đối với báo cáo về sự hiện diện của 90.000 quân sĩ Nga, các quan chức hàng đầu Mỹ cũng nói họ không đoán được kế hoạch phía sau. Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin hôm thứ Tư bày tỏ rằng chúng tôi không chắc chắn ông Putin đang dự định chính xác điều gì. Cách đó một tuần, Ngoại trưởng Antony Blinken cũng nói chúng tôi không nắm được ý định cụ thể của Moscow, nhưng chúng tôi hiểu lối chơi của họ. Về phía mình, Nga liên tục bác bỏ cáo buộc đang nỗ lực xâm chiếm Ukraine. Nói thêm, họ có quyền điều chuyển binh sĩ đến bất kỳ đâu trong lãnh thổ. Điện Kremlin khẳng định đó là vấn đề nội bộ của Nga. Hôm 20 tháng 11, Tổng Giám đốc Cơ quan Vũ trụ Liên bang Nga Roscosmos Dmitry Rogozin đã khẳng định Nga không hề bị tụt hậu so với bất kỳ nước nào trong lĩnh vực không gian quân sự. Ông chỉ ra rằng các sản phẩm dân sự, tập đoàn vũ trụ Nga còn phát triển cơ sở vật chất cho lực lượng tên lửa chiến lược và hạm đội tàu ngầm hạt nhân. Vị lãnh đạo cũng bình luận về vụ Bộ Quốc phòng Nga thử tên lửa diệt vệ tinh khiến Mỹ không hài lòng vừa qua. Ông cho biết Moscow thực sự đã sở hữu vũ khí chống vệ tinh. Tuy nhiên, Nga vốn dĩ lo ngại việc các vệ tinh do thám của quân đội Mỹ đã hoạt động mạnh mẽ trong những thập kỷ gần đây. Ông Rogozin nhận định các cuộc chiến trong tương lai có thể bắt đầu từ vũ trụ, nên việc chế tạo loại vũ khí chống vệ tinh là cách tự vệ chính đáng. Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ thăm chính thức Nhật Bản từ đầu tuần này, theo lời mời của người đồng cấp Kishida Fumio. Cụ thể, chính phủ Nhật Bản thông báo hôm 19 tháng 11 rằng Việt Nam là đối tác thực hiện hóa Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Chúng tôi kỳ vọng sẽ tăng cường hơn quan hệ giữa Nhật Bản và Việt Nam và xây dựng lòng tin giữa các nhà lãnh đạo. Chánh văn phòng nội các Hirokazu Matsuno cho biết tại cuộc họp báo. Được biết, chuyến thăm 4 ngày sẽ bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 22 tháng 11. Theo Kyodo News, Thủ tướng Phạm Minh Chính là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên mà Thủ tướng Fumio Kishida tiếp đón kể từ khi nhậm chức vào tháng trước. Vào tháng 9 vừa qua, hai nước đã ký kết một thỏa thuận xuất khẩu thiết bị và công nghệ quốc phòng do Nhật Bản sản xuất cho Việt Nam.
Ông Kishida và Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã có cuộc hội đàm tại Glasgow vào đầu tháng này, bên lề hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu. Liên quan đến vấn đề Trung Quốc, ông Kishida bày tỏ phản đối mạnh mẽ những nỗ lực đơn phương của chính phủ Bắc Kinh nhằm thay đổi hiện trạng ở các vùng phía đông và nam Trung Quốc. Việt Nam và Nhật Bản đều phản đối những tuyên bố chủ quyền phi lý của Trung Quốc đối với lãnh thổ trên Biển Đông và Biển Hoa Đông. Đây cũng là hai trong những điểm nóng trong quan hệ Mỹ-Trung vì vị trí địa chiến lược. Hãng tin AP vừa có bài viết gây chú ý với tựa đề "Cuộc sống tồi tệ, sự tuyệt vọng đeo bám công nhân Việt Nam tại nhà máy sản xuất lốp xe của Trung Quốc ở Serbia". Các phóng viên phản ánh, công nhân người Việt run rẩy trong những trại nghỉ ngơi không có thiết bị sưởi ấm. Họ cũng thiếu thốn thực phẩm và không có tiền. Họ muốn lấy lại hộ chiếu của mình, hiện đang nằm trong tay chủ lao động Trung Quốc. Họ bị mắc kẹt giữa vùng nông thôn khắc nghiệt ở Serbia mà thiếu đi sự giúp đỡ của chính quyền sở tại. Đó là hoàn cảnh cay đắng của người lao động Việt Nam tại nhà máy sản xuất lốp ô tô đầu tiên của Trung Quốc ở châu Âu, thuộc công ty Linh Long, có trụ sở tại tỉnh Sơn Đồng. Phóng viên của AP đã đến xí nghiệp này ở thành phố miền Bắc Serbia và không khỏi xót xa trước điều kiện sống khốn cùng của khoảng 500 công nhân. Dự án nhà máy được chính phủ Serbia và Trung Quốc khẳng định là hợp tác chiến lược giữa hai nước, vốn đã vấp phải chỉ trích gay gắt từ các nhóm vận động môi trường do chất thải từ quy trình sản xuất lốp xe có thể đầu độc nghiêm trọng đất, nước và không khí của Serbia. Giờ đây, các nhóm nhân quyền cũng lên tiếng về tình trạng nhiều người lao động ở Serbia có thể là nạn nhân của băng nhóm buôn người. Miso Zivanov, nhà vận động người Serbia cho biết, "Chúng tôi đã chứng kiến quyền lợi của người lao động bị ngược đãi, điều kiện sống của họ quá kinh khủng, hộ chiếu và giấy tờ tùy thân của họ bị chủ Trung Quốc cất giữ. Nhiều người lao động Việt Nam đến đây từ tháng 5 nhưng chỉ nhận duy nhất 1 tháng lương. Họ cố gắng quay về Việt Nam nhưng đầu tiên phải lấy lại giấy tờ trước đã." Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng hôm 18 tháng 11 cho hay đã liên hệ với Đại sứ quán Việt Nam tại Rumani, kiêm nhiệm Serbia và đang xác minh thông tin mà báo chí phản ánh. Thông tin bước đầu của Đại sứ quán cho biết không có chuyện bị hành hung hay đánh đập. Bà Hằng nói, cho biết Đại sứ quán đang theo sát tình hình, liên hệ cơ quan chức năng sở tại và có biện pháp bảo vệ quyền và lợi ích an toàn cho lao động Việt Nam tại Serbia. Bắc Kinh đã đầu tư hàng tỷ đô la vào Serbia và các nước láng giềng vùng Balkan trong những năm gần đây với hy vọng mở rộng ảnh hưởng kinh tế tại Trung Âu. Giới chức Serbia bác bỏ cáo buộc nhằm vào công ty Trung Quốc Linh Long. Thủ tướng Serbia Ana Brnabić cho biết công nhân Việt Nam đã được chuyển tới chỗ ở phù hợp hơn. Ngoại trưởng Antony Blinken hôm 20 tháng 11 cho biết Hoa Kỳ cam kết rót vốn đầu tư vào châu Phi mà không áp đặt các mức nợ xấu. Tuyên bố của ông Blinken được đưa ra trong buổi ký kết hợp đồng trị giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ tại thủ đô Dakar của Senegal. Theo Reuters, các giao dịch giữa 4 doanh nghiệp Mỹ và Senegal là một phần trong chiến dịch của Hoa Kỳ nhằm giúp châu Phi xây dựng cơ sở hạ tầng với các giao dịch minh bạch và bền vững. Tránh nhắc đến các dự án của Trung Quốc, ông Blinken cho biết các giao dịch quốc tế thường không rõ ràng và mang tính ép buộc. Ngoại trưởng Mỹ nhấn mạnh với Bộ trưởng Kinh tế Senegal Amadou Holt, Mỹ đầu tư mà không khiến các nước lâm vào cảnh nợ nần bế tắc. Mặt khác, ông Blinken nói Washington quan tâm sâu sắc đến tình hình nước láng giềng Mali, nơi trải qua 2 cuộc đảo chính chỉ trong vòng 18 tháng qua. Chúng tôi mong muốn được nối lại các viện trợ ngay khi chính phủ dân chủ nước này nhậm chức. Sẽ rất tiếc nếu có tác động bên ngoài khiến tình hình thêm phức tạp. Tôi đặc biệt nghĩ đến các nhóm như Wagner Group, ông Blinken nói. Trước đó, hồi tháng 9, hãng Reuters đưa tin chính quyền quân sự của Mali đang thảo luận về việc triển khai một nhà thầu quân sự của Nga, Wagner Group, ở Mali để giúp chống lại một cuộc nổi dậy Hồi giáo đang trỗi dậy. Trong một diễn biến khác, Ngoại trưởng Mỹ còn cho biết Washington đang làm việc với các đối tác để cung cấp gói tài chính cho việc sản xuất vaccine ở Senegal. Vào tháng 10, BioNTech đã ký một thỏa thuận với Viện Pasteur de Dakar và chính phủ Rwanda để xây dựng các cơ sở vaccine mRNA đầu tiên ở châu Phi bắt đầu từ giữa năm 2022. Một nguồn tin thân cận với Reuters cho biết, hôm 21 tháng 11, Thủ tướng bị lật đổ của Sudan, Abdalla Hamdok, đã đạt được thỏa thuận với quân đội nhằm ngăn chặn cảnh tang thương sau khi các cuộc biểu tình bất tuân quân sự liên tục diễn ra kể từ sau cuộc đảo chính ngày 25 tháng 10. Trong đó, nhiều người biểu tình đã bị lực lượng an ninh đàn áp, hàng chục người thương vong. Theo nguồn tin, tướng Burhan và các lực lượng chính trị đã thống nhất phục chức thủ tướng cho ông Hamdok và thả tất cả những người bị bắt trong cuộc đảo chính. Ông Hamdok sẽ chịu trách nhiệm thành lập nội các độc lập gồm các nhà kỹ trị. Một tuyên bố hiến pháp được ký kết giữa quân đội và phía dân sự vào năm 2019 sẽ là nền tảng cho các cuộc đàm phán tiếp theo. Hiện vẫn chưa rõ Liên minh Dân sự Lực lượng Tự do và Thay đổi FFC đã thỏa thuận chia sẻ bao nhiêu quyền lực với quân đội. Trong khi đó, các nhóm hoạt động dẫn đầu các cuộc biểu tình sau cuộc đảo chính yêu cầu quân đội rút hoàn toàn khỏi chính trường. Được biết, Hội đồng Chủ quyền sẽ tổ chức một cuộc họp khẩn trước khi công bố thỏa thuận giữa lực lượng quân sự và dân sự.
Hồi cuối tháng 10, quân đội Sudan đã tiến hành cuộc đảo chính, phá vỡ kế hoạch chuyển đổi dân chủ, vốn đã được thống nhất sau khi nhà độc tài cầm quyền lâu năm Omar al-Bashir bị lật đổ vào năm 2019. Lực lượng vũ trang đã giải tán nội các của ông Hamdok và giam giữ một số lãnh đạo dân sự. Bản thân ông Hamdok cũng bị quản thúc tại gia. Vị thủ tướng đã yêu cầu quân đội trả tự do cho tất cả tù nhân chính trị và tuân thủ tiến trình chia sẻ quyền lực như một điều kiện tiên quyết để đàm phán. Nhà chức trách Mỹ cho biết đang tìm kiếm người sở hữu súng bỏ trốn sau khi anh ta cướp cò ở sân bay Atlanta. Sự việc khiến đám đông hành khách hoảng loạn trên đường băng vào ngày 20 tháng 11 và buộc nhiều chuyến bay phải ngừng lại giữa đợt nghỉ lễ tạ ơn. Ngay sau vụ hỗn loạn, Cục An ninh Vận tải Mỹ TSA ra thông cáo cho biết có 3 người bị thương không nguy hiểm đến tính mạng trong vụ nổ súng vào lúc 1 giờ 30 chiều tại khu vực kiểm tra an ninh thuộc sân bay quốc tế Hartsfield Jackson, Atlanta. Hiện giới chức đã phát lệnh truy nã đối với người sở hữu súng, được xác định là Kenny Wells, 42 tuổi. Anh ta có thể bị cáo buộc cất giấu vũ khí tại sân bay thương mại, sở hữu khẩu súng của một tội phạm hình sự, nổ súng và có hành vi liều lĩnh. Hàng nghìn người dân đã đổ về quảng trường Zocalo ở Mexico City hôm thứ Bảy ngày 20 tháng 11 để kỷ niệm 111 năm ngày cách mạng Mexico. Tổng thống Andrés Obrador cũng đã tham gia cùng người dân và lực lượng quân đội tại lễ kỷ niệm truyền thống diễn ra tại thủ đô. Trong đó, những người diễu hành đã dàn dựng lại các trận đánh oanh liệt trong cuộc đấu tranh cách mạng. Sự kiện cũng có sự tham gia của các phái đoàn từ Peru, Argentina, Italy, Ecuador, Guatemala và Cộng hòa Dominica. Ngày 20 tháng 11, hàng năm đánh dấu kỷ niệm ngày bắt đầu cách mạng Mexico kéo dài trong 7 năm từ năm 1910. Cuộc xung đột vũ trang nổ ra do sự bất mãn của người dân với chế độ độc tài Porfirio Díaz. Cuộc chiến đã làm thay đổi hoàn toàn hệ thống chính trị và xã hội của đất nước và được coi là sự kiện lịch sử quan trọng nhất của Mexico trong thế kỷ 20. Hôm qua ngày 21 tháng 11 năm 2021, đánh dấu tròn một năm trước lễ khai mạc ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh World Cup 2022 được tổ chức tại Qatar. Đây là lần đầu tiên một quốc gia Trung Đông được đăng cai sự kiện này và cũng là lần đầu tiên World Cup được tổ chức vào mùa đông. Tuy vậy, nước chủ nhà Qatar vẫn còn nhiều vấn đề cần giải quyết liên quan đến nhân quyền khi quốc gia vùng vịnh đang đối mặt với nhiều cáo buộc bóc lột người lao động nhập cư. Được biết, lễ khai mạc sẽ tổ chức tại sân vận động ở thành phố Al-Khor vào ngày 21 tháng 1 năm 2022. Qatar vốn có diện tích khiêm tốn với chỉ 11.600 km² nên không gian tổ chức World Cup cũng chủ yếu tập trung trong và xung quanh thủ đô Doha. Nhờ vậy, các tín đồ của môn Túc Công giáo có thể cổ vũ nhiều trận đấu trong cùng một ngày. Nước chủ nhà Qatar dự kiến sẽ chuẩn bị khoảng 130.000 phòng cho du khách quốc tế và hy vọng sẽ thu hút khoảng 1,2 triệu người đến với giải đấu. Trong bối cảnh đại dịch, tất cả khán giả đều phải được tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa Covid-19. Việc Qatar được FIFA trao quyền đăng cai World Cup 2022 đã gây tranh cãi trong thời gian dài. Cụ thể, Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đã cáo buộc nước này hối lộ để có được đa số phiếu bầu từ các liên đoàn bóng đá. Tuy nhiên, Qatar đã kịch liệt phủ nhận điều này. Bên cạnh đó, đại gia dầu mỏ cũng bị tổ chức ân xá quốc tế tố, bóc lột hàng nghìn lao động nhập cư bằng phương thức giam tiền lương và buộc người lao động phải đổi việc. Ngoài ra, nhiều thông tin cho rằng điều kiện làm việc tồi tệ cũng khiến hơn 6.500 công nhân thiệt mạng trong giai đoạn chuẩn bị cho ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Ở vòng loại World Cup, các cầu thủ Đức, Hà Lan và Na Uy đã mặc áo thi đấu với dòng chữ nhân quyền để đòi quyền lợi cho tầng lớp lao động ở Qatar. Hôm 16 tháng 11, chính quyền Doha thừa nhận hệ thống lao động của họ đang trong quá trình hoàn thiện, nhưng họ phủ nhận mọi cáo buộc bóc lột người lao động. Một phi hành gia Nga và 2 du khách thám hiểm không gian Nhật Bản đã tiến hành chuẩn bị vào hôm thứ Bảy 20 tháng 11 nhằm sẵn sàng cho nhiệm vụ bay lên trạm vũ trụ quốc tế ISS vào tháng tới. Cụ thể, phi hành gia từ cơ quan vũ trụ Liên bang Nga Roscosmos Alexander Miskin cùng doanh nhân Nhật Bản Yusaku Maezawa đã đi vòng quanh sân bay vũ trụ Baikonur của Kazakhstan, kiểm tra các bộ đồ phi hành gia và quan sát tàu Soyuz 20 sắp chở họ bay vào không gian. Đồng hành cùng với doanh nhân Maezawa còn có trợ lý sản xuất Yoyo Hirano. 3 thành viên phi hành đoàn dự kiến khởi hành vào ngày 8 tháng 12. Theo hãng thông tấn Nga RIA, chuyến đi đánh dấu lần đầu tiên trong 12 năm, tàu Soyuz sẽ chở du khách chứ không phải chỉ toàn phi hành gia chuyên nghiệp. Tỷ phú Nhật Bản Maezawa cho biết, tôi suýt khóc vì quá ấn tượng với mọi thứ ở đây. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.